Chào bạn, xin thông cảm tại vì gia đình mình có biến cố. Trong mấy tuần tiếp theo mình không dùng tới máy quay, chỉ dùng tới điện thoại thôi. Xin thông cảm, cảm ơn. Ok, mình phát hiện có nhiều hội viên nêu ra câu hỏi liên quan đến chủ nhà dân tộc. Trong video hôm nay, xin đề nghị tổng hợp chúng thành một chủ đề nhất quán, đó là một chủ nhà dân tộc tốt nên là như thế nào. Có lẽ đối với đại đa số người, khi nói về chủ nhà dân tộc sẽ liên tưởng đến cuốn sách Những Cộng đồng等等của Benedict Anderson. Nhưng trong giới học thuật, cuốn sách Quốc gia và chủ nhà dân tộc của Ernest Kellner là quan trọng hơn. Nội dung quan trọng của sách Những Cộng đồng等等là giải thích chủ nhà dân tộc là lan tỏa như thế nào thông qua công nghệ in ấn và truyền thông đại chúng. Cụ thể là thông qua sự đọc báo, người ta sẽ kết nối mình với các sự kiện của quốc gia trên báo, tương tự mình cùng với đồng bào, đang trải nghiệm những sự kiện mình và đồng bào là thuộc về một cộng đồng giống nhau. Đó chính là cơ sở tạo nên chủ nhà dân tộc. Nếu không có kết nối mình với những thời sự quốc gia thì một người chỉ sẽ quan tâm sự việc cá nhân thôi, không có ý thức rằng mình là một phần của một dân tộc. Đó có nghĩa là chủ nhà dân tộc là sự tương tự được cấu tạo thông qua truyền thông đại chúng. Những văn hóa, huyết thống, tôn giáo, lịch sử hay ngôn ngữ là tài liệu cho cấu tạo hay duy trì sự tương tự mà không phải là định nghĩa trực tiếp của dân tộc. Nếu nhìn kỹ hơn, nội dung của chủ nhà dân tộc của đại đa số quốc gia đều không nhất quán, thậm chí từ mâu thuẫn, phải thay đổi theo thời gian. Ví dụ ngày xưa nước Pháp có nhà vua, bây giờ thì không có. Thế liệu rằng người Pháp sau cách mạng và người Pháp trước cách mạng là hai dân tộc riêng biệt? Mình tin rằng ý nghĩa sẽ như thế. Nhưng mình cũng tin rằng nếu quay trở về 300 năm trước, báo cho người Pháp của khi đó rằng người Pháp của tương lai sẽ lật đổ chế độ nhà vua, thì người Pháp của khi đó sẽ coi người Pháp của tương lai là một nhóm kẻ phản bội, quan thần phản nghịch, công cái bất trung. Ngoài ra, đại đa số quốc gia đều có đa văn hóa, đa tôn giáo, thậm chí đa sắc tộc. Cho nên, dù định nghĩa dân tộc như thế nào đều không thể thỏa mãn tất cả mọi người. Cho nên, nội dung chủ nghĩa dân tộc của bất cứ quốc gia nào chắc là không thể định nghĩa rõ ràng, trừ phi sử dụng bạo lực làm người dân không có lựa chọn khác. Cùng cuốn sách Quốc gia và chủ nhà dân tộc của Ernest Kellner không chỉ trình bày rằng dân tộc là cộng đồng tương tự, cũng có giải thích chức năng của sự tương tự dân tộc là gì. Đó chính là vì làm tiền cho công nghiệp hóa. Theo Ernest Kellner, chủ nhà dân tộc là một sự truyền đạt chung chung của một nền văn hóa cấp cao trong một xã hội. Trong đó đã có nhiều nền văn hóa cấp thấp đã chiếm lĩnh cuộc sống của đại đa số người. Đó có nghĩa là một việc phổ biến văn hóa thông qua giáo dục trường học và những từ ngữ được xem xét hàn lâm và tiêu chuẩn hóa cho mục đích việc giao tiếp quan liêu và công nghệ. Đó là sự thiết lập của một xã hội ẩn danh và phi cá nhân, với các cá nhân bị nguyên tử hóa và được thay thế nhau, được gắn kết bởi một nền văn hóa chung, thay thế cho cấu trúc phức tạp trước đây của các dòng địa phương lạc, được duy trì bởi những nền văn hóa dân gian bản xứ và nhiều cộng đồng nhỏ khác biệt. Nói đơn giản là chủ nhà dân tộc là việc tổng hợp các nhiều văn hóa địa phương thành một ý thức hệ chung để làm tiền cho việc quản lý của cơ chế hành chính và việc bổ sung sức lao động của cơ chế tư bản. Nói chung là làm tiền cho công nghiệp hóa. Và định nghĩa như vậy là dựa trên sự so sánh ở giữa xã hội công nghiệp và nông nghiệp. Không chỉ là Ernest Kellner, 100 năm trước, Oswald Spengler đã có nêu ra một điều là nông dân là một nhóm người không có lịch sử. Đó có nghĩa là nông dân chỉ cần dựa vào thổ địa, trồng trọt theo mùa thì đã có thể tự cung tự túc. Cuộc sống như vậy thiếu động cơ thay đổi, cho nên để sống theo truyền thống rất bảo thủ. Vì vậy, sự thay đổi văn hóa chỉ sẽ xảy ra trong thành phố hay thị trấn và có tụ tập nhiều người có bối cảnh khác nhau từ nhiều chỗ. Vì có giao tiếp với nhau, cho nên kích thích văn hóa mới xuất hiện làm văn hóa thay đổi. Vì có thay đổi, vì có thơ mấy, cho nên mấy có thơ đang ghi chép. Vì vậy, mấy có lịch sử. Đó là vì sao trước hiện đại, lịch sử của đại đa số văn hóa đều là câu chuyện của những đế vương khen tấn. Cuộc sống của đại đa số người, tức là nông dân, không có gì đáng ghi chép. Những thứ mà đáng ghi chép thành lịch sử chính là cái mà gọi là văn hóa cấp cao. Nó là phát triển từ thành phố và cung đình, nhưng chỉ có một số rất ít người tinh hoa và quý tộc biết chớ mới có thể hiểu biết văn hóa cấp cao như vậy. Ở dưới giống người tinh hoa thiểu số này là những nông dân khổng lồ. Khu vực hoạt động suốt đời của họ sẽ không vượt qua bán kính 1 km. Văn hóa của họ là không có gì đáng ghi chép thành lịch sử, cho nên được coi là văn hóa cấp thấp. Thông thường là được truyền giao thông qua truyền miệng trong môi trường bảo thủ và đóng cửa của nhiều nông thôn một cách riêng biệt.